Chào các bạn. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn tạo template goals và cách sử dụng relations và rollups để tổng hợp thông tin hàng ngày vào weekly và monthly review. Template này liên kết chặt chẽ với template habit tracker. Các bạn nên xem 2 tập trước nhé. Để theo đuổi một mục tiêu, việc ghi nhận lại hành trình là một thói quen tốt, nhưng quan trọng hơn là chúng ta nên nhìn lại quá trình sau mỗi chặng đường để rút ra những bài học kinh nghiệm cho tương lai. Goals template gồm có 6 phần. Phần 1, Core Values, giá trị cốt lõi, ít thay đổi qua các năm. Phần 2, Life Areas, hầu hết những gì bạn làm đều xoay quanh 8 lĩnh vực cuộc sống. Phần 3, Vision Board, một bức tranh tổng thể về các ước mơ và mục tiêu của bạn. Phần 4, Yearly Goals hay Resolutions, các SMART Goals đề ra trong năm, được cụ thể hóa từ Vision Board và có thể đo lường được đánh giá tiến độ theo mỗi quý. Phần 5, Monthly Review, các mục tiêu năm được chia nhỏ thành các mục tiêu tháng, có thể đo lường được đánh giá lại theo mỗi tháng, ghi nhận lại các sự kiện đáng nhớ trong tháng. Và cuối cùng, Weekly Review, việc duy trì các thói quen hàng ngày được đánh giá lại mỗi tuần, ghi nhận lại các sự kiện đáng nhớ trong tuần. Đây là tổng quan template goals của mình. Tất cả 6 phần mình đều dùng gallery để dễ hình dung các mục tiêu. Phần đầu tiên là Core Values. Các bạn nên xác định từ 3 đến 6 giá trị quan trọng với bản thân nhé. Trong Full View có hiện thêm các guidelines cho từng giá trị. Table View hiện các thông tin chi tiết hơn. Các goals được liên kết với giá trị cốt lõi tương ứng. Đây là 8 life areas mà mình nghĩ hầu hết mọi người đều giống nhau. Trong Table View có một số mô tả mà mình thường liên kết các mục tiêu và các dự án với lĩnh vực cuộc sống tương ứng. Tiếp theo là Vision Board. Các bạn có thể tổng hợp một số hình ảnh thể hiện ước mơ, hoài bão của bạn và gắn ảnh vào Notion ở đây. Đây là Gallery View của các mục tiêu năm với các thanh Progress tương ứng. Mình cũng có một Board View chia theo Goal Outcomes, vì mình có thể có nhiều mục tiêu với cùng goal outcomes. Bản Quarterly Update sẽ hiện tất cả thông tin chi tiết, và mình cũng dùng bản này để cập nhật tiến độ các mục tiêu theo tuần quý. Đây là các ví dụ về target và tiến độ cho các mục tiêu cùng với goal outcomes. Phần thứ 5 là Monthly Review. Nó thể hiện tổng quan tiến độ thực hiện các mục tiêu trong từng tháng. Mình liên kết database này với Habit Tracker Database và sử dụng Rollup để thông tin được tổng hợp vào đây. Mình cũng liên kết database này với Template Project để mình có thể xem các thành tựu và các vấn đề khó khăn trong tháng khi thực hiện các dự án. Cuối cùng là Weekly Review. Mình thường sẽ để một hình ảnh đáng nhớ trong mỗi tuần vào đây. Mình liên kết Weekly Database với Monthly Database và Daily Habit Tracker. Tương tự, mình cũng sử dụng Rollup để tổng hợp các thông tin hàng ngày vào. Trong 2 tập trước, mình đã hướng dẫn các bạn tạo Habit Tracker, Monthly Review và Weekly Review Database. Bây giờ chúng ta bắt đầu liên kết các database này nhé. Đầu tiên, chúng ta vào lại Habit Tracker Template. Trong Habit Tracker Database, mình sẽ tạo một Table View gọi là Update Relations. Mình sẽ ẩn Database Title đi. Các bạn vào Properties, ẩn tất cả Properties và chỉ chọn Date và Day. Sau đó các bạn tạo một Relation Property, link nó với Weekly Review Database và đặt tên là Week. Tương tự, mình tạo một Relation Property, link nó với Monthly Review Database và đặt tên là Month. Tiếp theo mình sẽ sort và filter ngày để database hiển thị các ngày trong tháng vừa rồi. Mình sẽ sort date là descending. Trong filter thì date is within the past month. Ngày 1 tháng 5 nằm trong tuần thứ 17 trong năm, nên mình sẽ link với week 17
trong Weekly Review Database. Sau đó copy ô này cho 6 ngày còn lại. Tương tự mình sẽ link dữ liệu hàng ngày với tuần 16 và 15. Mình cũng link các ngày trong tháng 4 với trang April trong Monthly Database. Bây giờ mình sẽ vào lại Template Goals. Các bạn có thể thấy một cột Relation Property với dữ liệu hàng ngày được tạo ra ở đây. Mình có thể đổi tên property này thành Mood. Các bạn có thể vào Layout, bỏ chọn Grab on Columns để table nhìn gọn hơn. Sau khi đã liên kết các database với nhau, mình sẽ bắt đầu tạo rollups để tổng hợp thông tin vào đây. Các bạn tạo một property mới và chọn Type là rollup, chọn Relation là Mood, có nghĩa là Habit Tracker Database đó. Trong property mình sẽ chọn Habit 1. Các bạn có thể chọn Show Original là các checkbox hoặc percentage để xem kết quả thực hiện là bao nhiêu %. Đổi tên property này thành Habit 1. Duplicate property này để tạo rollup cho Habit 2. Làm tương tự cho Habit 3. Với thói quen dạng multi-select như phone calls, thì mình có thể chọn Calculate là Count Values. Hoặc thói quen dạng số lượng như Water Intake thì mình có thể chọn Calculate là Sum. Với các property dạng text như Gratitude, High and Low, mình thường để là Show Original. Vậy là chúng ta đã tạo các rollup xong. Mình sẽ chỉnh lại độ rộng cột để bảng nhìn đẹp hơn. Trong Table View, các bạn cần có thể chọn Calculate ở dưới bảng để tính toán tổng hợp các dữ liệu hàng ngày. Ví dụ như các dạng text, mình sẽ chọn Count Values. Dạng ngày mình sẽ chọn Date Range. Số phần trăm mình có thể chọn tính Average. Dạng number mình sẽ tính Sum. Text mình sẽ chọn Count Values. Vậy là mình đã hoàn thành bảng dữ liệu tuần. Tiếp theo mình sẽ tạo Gallery View cho database này. Các bạn chọn Add View và chọn Gallery. Card Preview là Page Cover. Mình sẽ đổi cả size thành Large. Trong Properties, mình chỉ để hiển thị thêm Date Range. Bây giờ mình sẽ vào thử một trang tuần nhé. Thường thì mình sẽ tải một hình ảnh đáng nhớ trong tuần làm cover, hoặc các bạn chọn ảnh từ Unsplash cũng được. Có thể làm tương tự với các tuần khác. Nếu các bạn sắp xếp cái tuần gần nhất lên đầu tiên thì các bạn vào Sort, chọn Date Range Descending. Bây giờ mình sẽ tạo các rollup tương tự trong bảng Monthly Review nhé. Các bạn có thể thấy cột Relation với Habit Tracker ở đây. Mình có thể đổi tên property này thành Moods. Các bạn tạo một property mới và chọn Type là Rollup. Chọn Relation là Moods. Trong property mình sẽ chọn Habit 1. Đổi tên property này thành Habit 1. Duplicate property này để tạo rollup cho Habit 2. Làm tương tự cho Habit 3. Với thói quen dạng multi-select như phone calls thì mình có thể chọn Calculate là Count Values.
hoặc thói quen dạng số lượng như water intake thì mình có thể chọn Calculate là sum. Với các property dạng text như gratitude, high and low, mình thường để là Show Original. Các bạn có thể chọn Show Original là các checkbox hoặc percentage để xem kết quả thực hiện là bao nhiêu %. Vậy là chúng ta đã tạo các roll up xong. Mình sẽ chỉnh lại độ rộng cột để bảng nhìn đẹp hơn. Trong Table View, các bạn còn có thể chọn Calculate ở dưới bảng để tính toán tổng hợp các dữ liệu hàng ngày. Số phần trăm mình có thể chọn tính Average. Dạng Number mình sẽ tính Sum. Text mình sẽ chọn Count Values. Vậy là mình đã hoàn thành bảng dữ liệu. Tương tự, mình cũng tạo một Gallery View cho database tháng. Trong Properties, mình sẽ cho hiển thị thêm cái monthly goal và rating của mỗi tháng. Để sắp xếp thứ tự các tháng, các bạn nên tạo thêm một cột là month number và gõ các số tương ứng vào. Ví dụ tháng 4 mình sẽ nhập vào số 2204, rồi sau đó vào sort, chọn sort theo month number theo descending, chọn sort tương tự trong Gallery View. Bây giờ mình sẽ vào trang April, upload một ảnh cover. Các bạn có thể tự thiết kế các hình cho mỗi tháng rồi upload lên Notion. Bây giờ mình sẽ sắp xếp lại thứ tự các properties một chút. Mình sẽ dời width lên phía trên. Mình sẽ ẩn property này đi. Mình sẽ ẩn các properties roll up phần trăm vì mình sẽ tạo các công thức vừa hiện progress bar và phần trăm. Các bạn tạo property dạng formula. Sau đó các bạn có thể copy công thức progress bar từ trang Notion mà bạn Thiện QC chia sẻ hoặc bất kỳ công thức tính progress nào bạn muốn. Sau đó mình sẽ duplicate, sửa lại tên property. Và cả trong công thức cho các habit tiếp theo. Làm tương tự cho habit 3. Mình sẽ chuyển các progress bar này vào bên dưới các monthly goal tương ứng. Rồi mình sẽ ẩn các properties không cần thiết để trang nhìn gọn hơn. Trong Gallery View, mình cũng sẽ cho hiển thị các progress bar này để thông tin hiển thị một cách trực quan nhất. Tương tự mình cũng chuyển các progress bar này vào bên dưới các monthly goal tương ứng. Mình sẽ gõ tên các monthly goal để các bạn dễ hình dung hơn. Mình sẽ quay lại Table View và sắp xếp lại các property. Mình chuyển Gallery View lên đầu tiên để làm view mặc định nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành template goals rồi đó. Template này sẽ giúp các bạn thiết lập mục tiêu một cách trực quan và theo dõi các mục tiêu một cách sát sao nhất.
Nếu bạn nào có template goals dành cho phần phát triển bản thân, mình hy vọng bạn có thể chia sẻ thêm cho mọi người trong forum này nhé. Mình muốn học hỏi từ mọi người để các template ngày càng hoàn thiện hơn. Nếu các bạn thấy thông tin mình chia sẻ là bổ ích, hãy nhớ nút like và share nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày làm việc hiệu quả. Hẹn gặp lại các bạn.